Tối hôm ấy, căn nhà nhỏ ở ngoài ô lại chìm trong sự im lặng nặng nề. Minh ngồi một mình trên ghế sofa, tay cầm chiếc điện thoại nhưng không nhìn. Bên kia bàn ăn, Lan đang dọn dẹp những chiếc bát còn sót lại sau bữa tối. Hai đứa con đã ngủ say từ lúc nào, chỉ còn tiếng tích tắc của chiếc đồng hồ treo tường vang lên như lời nhắc nhở về khoảng cách đang ngày một lớn giữa hai vợ chồng. Họ đã yêu nhau từ những ngày sinh viên. Minh là chàng trai hay nói những lời ngọt ngào, còn Lan là cô gái dịu dàng, luôn đỏ mặt mỗi khi anh nhìn. Không ai dạy họ cách làm chồng, làm vợ, người ta chỉ dạy họ cách yêu. Thế rồi họ cưới nhau, sinh con và cuộc sống bắt đầu dạy họ những bài học thật sự. Hôm nay là một ngày dài, Minh về muộn vì dự án sắp deadline, Lan thì mệt nhoài vì cả ngày chạy chợ, đưa đón con, nấu nướng và lo giấy tờ cho trường học. Khi Minh bước vào nhà, anh chỉ muốn ngồi yên một lúc, Lan thì mong một cái ôm, một câu hỏi han, em hôm nay thế nào? Nhưng cả hai đều kiệt sức. Câu chuyện bắt đầu bằng một lời trách móc nhỏ, sao anh không gọi điện báo về muộn, rồi nhanh chóng trở thành im lặng. Mình nhớ lại những ngày đầu hôn nhân, anh từng nghĩ yêu là đủ, yêu là chia sẻ niềm vui, là cùng nhau đi du lịch, là ôm nhau cười vang khi con chào đời. Nhưng không ai dạy anh rằng sống chung với một người là cùng nhau đi qua những ngày rất mệt, những ngày chẳng còn gì để nói, những ngày hai người nằm bên nhau mà suy nghĩ mỗi người một hướng, những ngày anh mệt đến mức chỉ muốn tắt đèn ngủ, còn Lan nằm thao thức vì lo lắng cho tương lai. Đêm ấy, sau khi con cái đã ngủ, Lan khẽ khàng ngồi xuống bên cạnh chồng. Cô không trách nữa, cô chỉ nhẹ nhàng đặt tay lên vai anh mệt lắm phải không? Mình ngẩng lên, mắt đỏ hoe. Anh học được rằng làm chồng không phải lúc nào cũng phải mạnh mẽ, làm chồng là học cách lắng nghe ngay cả khi mình đã kiệt sức, là học cách nói ra nỗi lòng mà không làm tổn thương người kia. Anh thì thầm, anh xin lỗi vì hôm nay anh im lặng, anh sợ nếu mở miệng ra anh sẽ đổ hết mọi thứ lên em. Lan khóc, không phải khóc vì giận mà khóc vì thương. Cô hiểu rằng trong hôn nhân, đúng sai đôi khi không quan trọng bằng cảm xúc của người đang ở bên. Có những lúc thắng một cuộc cãi vã chỉ là thua cả một mái ấm. Họ bắt đầu kể cho nhau nghe. Minh kể về áp lực công việc, về nỗi sợ không lo được cho gia đình. Lan kể về những đêm mất ngủ vì lo con ốm, về cảm giác mình đang gồng gánh một mình. Họ nhận ra hy sinh không phải là một người gánh hết, còn người kia vô tình đứng ngoài. Yêu thật sự là cùng nhau gánh vác, cùng mệt mỏi, cùng sửa chữa khi người kia đang yếu lòng. Rồi họ nói về sự thay đổi. Người mà Minh cưới không còn là cô gái hay cười khúc khích nữa, mà là người phụ nữ mạnh mẽ nhưng đôi lúc dễ tổn thương. Lan cũng không còn là chàng trai lãng mạn ngày xưa, mà là người đàn ông hay lo xa và đôi khi thô ráp vì mệt mỏi. Hôn nhân không đòi hỏi hai người hoàn hảo, chỉ đòi hỏi hai người đủ kiên nhẫn để lớn lên cùng nhau. Từ đó họ hiểu rằng yêu lâu không phải là không bao giờ cãi nhau, yêu lâu là sau mỗi lần xung đột vẫn chọn quay về ngồi với nhau, vẫn chọn ở lại thay vì bỏ đi. Những bài học ấy không nằm trong sách vở, không ai dạy trước khi cưới. Chúng nằm trong từng bữa cơm muộn, trong những lần con cái ốm, trong những lời xin lỗi chân thành và những cái nắm tay siết chặt dù lời nói đã cạn. Tối hôm đó, Minh và Lan ngồi bên nhau đến khuya. Họ không giải quyết hết mọi vấn đề, nhưng họ biết mình đang cùng nhau học cách làm chồng, làm vợ, một hành trình không bao giờ kết thúc.